Lâm Canh Tân nói, từ khi đóng phim Sở Kiều Chuyện đến nay, tôi chưa bao giờ đổi biệt danh thành Triệu Lệ Dĩnh. Trong cuộc phỏng vấn trên, Du Lịch cùng Phượng Hoàng, người dẫn chương trình tò mò hỏi, các bạn có thể chia sẻ những ghi chú WeChat mà các bạn đã đưa cho nhau không? Câu hỏi này có thể được thảo luận công khai không? Triệu Lệ Dĩnh cười nói, cậu ca, người thật sự là 213. Lâm Canh Tân mỉm cười và nói với Inh Bao, tôi cũng vậy, tôi đã viết ngày sinh nhật của bạn ở phía sau. Kể từ tiểu sử Chu Treo, tôi chưa bao giờ thay đổi biệt hiệu của mình. Luôn luôn là Singer 1016. Có một khoảng thời gian trong đời anh luôn gọi cô theo thói quen là Sinye. Và Triệu Lệ Dĩnh sẽ đáp lại bằng một câu thoại giống hệt trong vở kịch, tên tôi không phải Sinye, anh vẫn luôn như vậy. Cho đến tận bây giờ, anh vẫn thỉnh thoảng gọi cô là Sinye. Lâm Canh Tân đặc biệt thích cốt truyện này. Dù đã làm việc với nhiều nữ diễn viên nhưng anh chưa bao giờ quên cảnh quay giữa Yuen và Sinye. Yuen luôn nói, ở đây đối với tôi, tên của bạn không phải là Chu Treo, cũng không phải Trinh Xiao Liu, cũng không phải nữ hoàng sắc đẹp nổi tiếng. Bạn là bạn, Sinye của tôi. Lời nói của anh như một luồng gió mát trong lành, thẳng vào tim. Trong mắt anh ấy, bạn không cần phải mang những thân phận và danh dự nặng nề đó, bạn chỉ cần là con người thật nhất của mình, ngôi sao của anh ấy. Bạn có biết, trên thực tế, ngoài chúng ta, những khán giả luôn chú ý, bản thân Lâm Canh Tân cũng chưa thể thoát khỏi hoàn toàn tình trạng này trong 7 năm qua. Hãy quay trở lại năm 2016, khi Lâm Canh Tân sống một cuộc đời rất Phật giáo. Khi lời mời tham gia tiểu sử Chu Kiều được đặt trước mặt, anh đã do dự. Anh cảm thấy có quá nhiều cảnh đánh nhau và kịch bản không đủ hấp dẫn anh. Anh thậm chí còn không có hứng thú đọc nguyên tác, nhưng vừa nghe nói muốn hợp tác cùng Triệu Lệ Dĩnh, hắn liền không chút do dự đồng ý. Suy cho cùng, đối với anh, sức cám dỗ của bạn diễn Triệu Lệ Dĩnh là khá lớn. Triệu Lệ Dĩnh rất nghiêm túc trong diễn xuất và kỹ năng diễn xuất của cô ấy rất tuyệt vời. Lâm Canh Tân cảm thấy rằng anh ấy có thể học được rất nhiều điều khi đóng phim cùng cô ấy và điều đó khiến mọi việc trở nên thoải mái hơn. Triệu Lệ Dĩnh đã mua cuốn tiểu thuyết gốc, cô hy vọng anh có thể đọc kỹ để hiểu và diễn giải các nhân vật rõ hơn. Anh vui vẻ đồng ý và làm theo lời cô đề nghị. Triệu Lệ Dĩnh liên tiếp diễn mấy cảnh khóc lóc, Lâm Canh Tân nhìn thấy cũng cảm thấy tiếc nuối. Để khiến Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy dễ chịu hơn, anh đã đặc biệt chuẩn bị một chú gấu nhỏ dễ thương và lặng lẽ đặt nó vào xe của cô. Anh hy vọng chú gấu nhỏ này có thể mang lại chút ấm áp và tiếng cười cho Triệu Lệ Dĩnh, đồng thời giảm bớt áp lực công việc cho cô. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh nhìn thấy con gấu nhỏ, cô ấy thực sự đã nở một nụ cười rạng rỡ, khiến Lâm Canh Tân rất vui mừng. Năng lượng tràn trề của Triệu Lệ Dĩnh đủ sức lây nhiễm cho những người có vẻ bướng bỉnh và ngang ngược, thực sự rất tuyệt vời. Mỗi lần Triệu Lệ Dĩnh hợp tác với một diễn viên nào đó, ánh mắt của mọi người sẽ vô thức bị thu hút vào diễn viên đó. Đối tác của cô luôn trở thành tâm điểm của những cuộc thảo luận sôi nổi. Đây có thể là sức hấp dẫn của Triệu Lệ Dĩnh. Lâm Canh Tân dựa vào phong cách, kém nói, độc đáo cũng như tính cách hài hước và thực tế của mình, khiến người ta không thể bỏ qua sự tồn tại của anh ấy. Khi hai người cùng nhau tham gia hoạt động, sự thấu hiểu và quan tâm ngầm tự nhiên thực sự khiến người ta cảm thấy ấm áp. Lấy những điểm nổi bật trong quảng cáo của Walking with the Phoenix làm ví dụ. Vào thời điểm đó, Lâm Canh Tân thực sự rất bận rộn. Nhìn anh ấy đương đầu với nhiều nhiệm vụ bắn súng khác nhau trong khi chăm sóc những người xung quanh, thực sự rất khâm phục sự chu đáo của anh ấy. Những chi tiết nhỏ như vậy thực sự có thể phản ánh sự hiểu biết và tình cảm ngầm giữa họ, khiến mọi người sau khi xem họ cảm thấy ấm áp. Này, nhìn kia, nữ thần Triệu Lệ Dĩnh đang tỏa sáng trên sân khấu, chiếc váy lộng lẫy mỗi lần quay đều bắt mắt. Tuy nhiên, điều này khiến người đàn ông bên cạnh anh rất bận rộn. Từ lúc Inh Bao bước lên sân khấu, anh đã theo sát cô, cẩn thận giúp cô vén váy lên.
Ingrid thỉnh thoảng nhìn lại và nghĩ thầm, anh chàng này, anh ta vẫn chưa làm xong gấu váy này à? Mình phải đặt nó ở đâu trước khi nó xong nhỉ? Ha ha, nhìn vẻ mặt tập trung và quan tâm của anh ta, thật sự là vậy. Hay và thú vị quá. Bộ phim Đi cùng Phượng Hoàng thực sự rất nổi tiếng. Nhiều tình tiết có tiếng vang tuyệt vời với truyền thuyết Sở Kiều này thực sự khiến người ta thích thú. Sự va chạm của hai bộ phim đã tạo ra rất nhiều tia lửa, khiến khán giả xem phim một cách thích thú. Đơn giản là họ yêu thích khung cảnh này. Sinh Nghi Ân, do Lâm Canh Tân thủ vai, đã đặt cho Senli, do Chao Lia Hinh thủ vai, biệt danh là Gigoda. Nhưng Senli đã sửa lại cô ấy với vẻ mặt chán ghét. Tôi không được gọi là Gigoda. Chiếc đèn lồng thỏ nhỏ mà Yuenje tặng cho Sinye cuối cùng lại trở thành món ăn nhẹ hình con thỏ trên bàn ăn của Thẩm Lệ. Điều này khá thú vị. Rất tiếc, trong bộ phim mới, Yuenje đã vô tình rơi xuống một hồ nước đóng băng thật nguy hiểm. Cũng may Thẩm Lệ nhanh mắt, nhanh tay, nắm tóc hắn kéo lên. Thật là một sự bỏ lỡ. Bi kịch có một kết thúc có hậu dưới hình thức hài kịch, khiến khán giả có thể đọc hết câu chuyện một cách hài lòng. Cách xử lý này không chỉ giúp khán giả cảm nhận được sự thư giãn, vui vẻ của hài kịch khi thưởng thức cốt truyện mà còn giúp họ hiểu sâu hơn về sự nặng nề của bi kịch sâu thẳm trong lòng họ. Cách xử lý khéo léo này chắc chắn đã khiến tác phẩm này trở nên nổi tiếng hơn và giành được sự yêu thích, công nhận của đông đảo khán giả. Nhiều diễn viên chia tay nhau sau khi đóng phim cùng nhau, hiếm khi có cơ hội gặp lại. Nhưng Lâm Canh Tân và Chao Lia Hinh là ngoại lệ. Mặc dù Lâm Canh Tân đã làm việc với nhiều nữ diễn viên nhưng Chao Lia Hinh là một sự tồn tại đặc biệt đối với anh. Đây là lần đầu tiên tôi thấy diễn viên nam nhiều cảm xúc hơn diễn viên nữ. Khi hai bộ phim truyền hình Sở Kiều và Phong Du Hành hoàn thành, Lâm Canh Tân đã khóc như nước mắt. Ánh mắt anh lén nhìn anh Bảo đầy bất đắc dĩ và buồn bã. Có thể thấy anh có tình cảm sâu sắc với đối tác này và ekip. Hai lần trải qua sự chia ly như vậy là một cú sốc lớn đối với anh. Tuy nhiên, đây là cuộc đời của một diễn viên, luôn trải qua những cuộc gặp gỡ và chia ly không ngừng. Tôi hy vọng Lâm Canh Tân có thể mạnh mẽ đối mặt với nó và tiếp tục mang đến cho chúng ta những tác phẩm xuất sắc hơn nữa. Hai người hẳn là có quan hệ tốt, không khí như vậy sau khi đoàn phim kết thúc quay phim là chuyện bình thường. Lâm Canh Tân bề ngoài trông có vẻ cứng rắn nhưng thực ra bên trong anh ấy rất dễ xúc động khi được làm việc cùng một người bạn tốt. Bây giờ chuyện này sắp kết thúc, anh ấy chắc chắn sẽ có chút không muốn buông tay.